Chào, chào các bạn. Hôm nay mình muốn nói chuyện về Kindle của mình. Kindle của mình. Ờm, mình có một cái Kindle. Bạn có Kindle không? Mình có một cái Kindle. Mình mua cái Kindle này khi nào? Mình nghĩ mình mua cái Kindle này khoảng 11 năm trước. 11 năm trước. Rất lâu đúng không? Rất lâu rồi. 11 năm trước mình mua cái Kindle này ở đâu? 11 năm trước mình mua cái Kindle này ở Amazon. Mình mua cái Kindle này ở Amazon. Khi đó 11 năm trước, cái Kindle này bao nhiêu tiền? Bạn đoán xem, cái Kindle này 11 năm trước bao nhiêu tiền? 100 đô, 150 đô hay 200 đô? Cái Kindle này 11 năm trước bao nhiêu tiền? Cái Kindle này 11 năm trước 90 đô. 11 năm trước mình chỉ trả 90 đô cho cái Kindle này. Bạn nghĩ rất rẻ hay rất đắt? Mình nghĩ Kindle của mình rất rẻ, rất rẻ. Và Kindle của mình rất tốt. Mình có Kindle này 11 năm rồi. Và bây giờ Kindle này vẫn rất tốt. Mình vẫn có thể đọc. Mình rất yêu Kindle của mình. Tại sao mình yêu Kindle của mình? Có rất nhiều lý do. Lý do thứ nhất là Kindle của mình rất rẻ và rất tốt. Mình trả 90 đô và mình có Kindle 11 năm rồi. Kindle của mình rất rẻ và rất tốt. Lý do thứ hai là ebook rất rẻ. Khi mình sống ở Việt Nam, mình mua rất nhiều sách vì sách ở Việt Nam rất rẻ. Sách ở Việt Nam khoảng 5 đô đến 10 đô một quyển sách. Thế nên khi mình sống ở Việt Nam, mình mua rất nhiều sách. Nhưng khi mình sống ở Argentina, sách ở Argentina rất đắt, cực kỳ đắt, siêu đắt, cực kỳ đắt. Sách ở Argentina khoảng 20 đô đến 30 đô một quyển sách. 20 đô đến 30 đô một quyển sách. Thế nên mình không mua nhiều sách. Rất đắt. Không mua nhiều sách. Mình không mua nhiều sách vì sách ở Argentina rất đắt. Nhưng mình rất thích đọc sách. Thế nên mình mua ebook ở Kindle. Một ebook ở Kindle khoảng 5 đô đến 10 đô. Mình mua ebook ở Kindle. Lý do thứ hai mình thích Kindle vì mình có thể mua sách rất rẻ ở Kindle. Lý do thứ ba mình thích Kindle vì Kindle
có đèn. Mình sẽ cho các bạn xem đèn là cái gì. Đèn. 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 Lý do thứ ba là Kindle có đèn. Khi mình đi ngủ, mình không muốn đi ngủ, mình muốn đọc sách. Thế nên mình có thể đọc sách trước khi đi ngủ vì Kindle có đèn. Lý do thứ tư mình rất thích Kindle, mình rất yêu Kindle là vì Kindle rất nhỏ và rất nhẹ. Kindle rất nhỏ, Kindle rất nhẹ. Thế nên khi mình đi du lịch, khi mình đi quán cà phê, mình có thể mang Kindle đi du lịch, mang Kindle đến quán cà phê vì Kindle rất nhỏ và rất nhẹ. Mình có thể đọc sách khi mình đi du lịch, mình có thể đọc sách khi mình ở quán cà phê. Lý do thứ tư, Kindle rất nhỏ và rất nhẹ. Mình có thể mang Kindle đến rất nhiều nơi. Thế nên mình rất yêu Kindle. Ok. Thế tất cả mình có 4 lý do tại sao mình yêu Kindle của mình. Lý do thứ nhất là Kindle rất tốt và rất rẻ. Lý do thứ hai là mình có thể mua ebook rất rẻ ở Kindle. Lý do thứ ba là Kindle có đèn, mình có thể đọc sách trước khi đi ngủ. Lý do thứ tư là Kindle rất nhỏ và rất nhẹ, mình có thể mang Kindle đi khắp mọi nơi. Thế mình rất yêu Kindle của mình. Mình nghĩ nếu bạn thích đọc sách, bạn nên mua một cái Kindle. Cảm ơn bạn đã xem video của mình. Nếu bạn có một Kindle, hãy comment và cho mình biết nhé. Chào bạn, cảm ơn bạn.